Ngày 17 tháng 7, một máy bay quân sự Su-25 của Nga đã rơi xuống biển Azov khiến phi công tử vong do bị thương nặng. Đoạn video lan truyền trên mạng cho thấy khoảnh khắc chiếc máy bay lao xuống biển. Phi công đã kịp nhảy ra khỏi máy bay trước khi nó lao xuống nước và được giải cứu nhưng thiệt mạng khi trên đường đến bệnh viện. Quân khu miền Nam cho biết, vụ việc xảy ra trong một chuyến bay huấn luyện. Nguyên nhân của vụ tai nạn được cho là do động cơ máy bay gặp trục trặc.